Lợi ích tuyệt vời của đi xe đạp với cơ thể. Đi xe đạp là một môn thể dục lành mạnh, ít tác động và người lớn hay trẻ nhỏ đều yêu thích. Hơn nữa, đi xe đạp thường xuyên là một trong những cách tốt nhất để giảm nguy cơ mắc các vấn đề sức khỏe liên quan đến lối sống ít vận động. Cùng thạc sĩ, ước tính trên thế giới có khoảng 1 tỷ người sử dụng xe đạp mỗi ngày để di chuyển, giải trí và thể thao. Và nếu bạn dành từ 2 đến 4 giờ mỗi tuần để đi xe đạp, bạn sẽ không thể tưởng tượng được những tác dụng tuyệt vời từ thói quen đi xe đạp này đâu. Cùng xem nhé! Đầu tiên, đi xe đạp giúp xây dựng cơ bắp và xương chắc khỏe. Khi bạn đạp xe, toàn bộ các nhóm cơ trên cơ thể sẽ được vận động, đặc biệt là các vùng mông, đùi, vai, sẽ giúp bạn đốt cháy năng lượng và giảm đi chất béo, tăng sức khỏe cũng như sự linh hoạt cho vùng cơ bắp. Đồng thời cải thiện khả năng vận động của xương khớp, cải thiện tư thế ngồi cũng như tăng cường các lợi ích tương tự như chạy bộ. Mặc dù không đốt năng lượng nhiều bằng chạy bộ, tuy nhiên đạp xe là cách vận